Nhóm Đinh Thập Tự mến chào quý ông bà và anh chị em. Xin mời mọi người nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con. Kính thưa cộng đoàn, những ngày qua, chắc hẳn ai trong chúng ta cũng chưa quên về vụ chính quyền xã Vụ Bản đến quấy phá thánh lễ do Đức Tổng Du Xe Vũ Văn Thiên chủ tế cùng quý cha. Những việc làm ngạo mạn, coi thường tín ngưỡng của người khác là điều không thể chấp nhận. Ấy thế mà, báo chí Hòa Bình lại phủ nhận những việc làm sai trái của cán bộ và cho rằng những việc này là đúng với pháp luật. Sau đây là nội dung bài báo của trang báo chí Hòa Bình. Về vụ việc liên quan đến tôn giáo ở thị trấn Vụ Bản, chính quyền thực hiện đúng chức năng quản lý nhà nước về tôn giáo và phòng chống dịch bệnh. Những ngày qua, trên một số trang mạng xã hội đăng tải video kèm thông tin chính quyền thị trấn Vụ Bản, Lạc Sơn sách nhiễu xúc phạm tự do tôn giáo khi Tổng giám mục Vũ Văn Thiên, Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội cùng linh mục giáo hạt Mỹ Đức, Hòa Bình và các linh mục chính xứ thuộc Tổng giáo phận Hà Nội đang dâng thánh lễ tại giáo xứ Vụ Bản. Qua tìm hiểu, nắm bắt tình hình thực tế, thấy rằng đây là thông tin xuyên tạc, sai sự thật nhằm bôi nhọ, hạ uy tín, lấn lướt chính quyền nhân dân của những kẻ nhân danh Thiên Chúa. Bài báo còn cho rằng giáo xứ Vụ Bản tổ chức nghi lễ tôn giáo trái phép. Ngay khi nắm bắt được thông tin vụ việc, tổ công tác của thị trấn Vụ Bản đã vào nơi tổ chức hành lễ, gặp linh mục giáo xứ Vụ Bản Trần Văn Liên, nhưng ông này không ra gặp. Tổ công tác chờ đến khi giám mục Vũ Văn Thiên truyền đạo xong mới vào khu hành lễ để tuyên truyền, yêu cầu các linh mục giáo dân giải tán. Vì giáo xứ Vụ Bản đã tự ý tổ chức nghi lễ tôn giáo trái phép, tổ chức nghi lễ tại nơi sinh hoạt tôn giáo xây dựng trái phép và không thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Bởi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Lạc Sơn đang có diễn biến hết sức phức tạp. Số ca mắc liên tục tăng từ 200 đến 300 người trên ngày, nằm trong nhóm 3 địa phương có số ca mắc COVID-19 cao nhất tỉnh. Trong đó, thị trấn Vụ Bản đang ở cấp độ 3. Yêu cầu giáo xứ thực hiện các quy định về công tác quản lý người từ vùng có dịch đến địa bàn, do có trên 70 người là giáo dân ở Đồng Tâm, Mỹ Đức và các linh mục sơ thuộc giáo phận Hà Nội là vùng có dịch bệnh đến sinh hoạt tôn giáo trên địa bàn, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch bệnh. Tuy nhiên, khi tổ công tác tuyên truyền các thành viên thuộc đoàn giáo phận Hà Nội tham gia buổi lễ đã không hợp tác, có hành vi ngăn cản, giật khẩu trang, lôi kéo các thành viên tổ công tác ra khỏi khu vực lễ đường, quay video đưa lên mạng xã hội để bôi nhọ chính quyền địa phương. Bài báo còn phủ nhận trắng trợn hành động ngạo mạn của hai cán bộ. Chính quyền làm đúng chức năng quản lý nhà nước. Quá trình tìm hiểu, chúng tôi được một số người có mặt chứng kiến vụ việc tại hiện trường cho biết, sự việc hoàn toàn khác, không như những gì đăng tải trên mạng xã hội. Các đối tượng cố tình đưa thông tin sai, bóp méo sự thật nhằm kích động, gây phản ứng gay gắt trong dư luận tín đồ Thiên Chúa giáo nói riêng và quần chúng nhân dân nói chung. Như vậy, căn cứ quy định của pháp luật và các văn bản chỉ đạo, quản lý, điều hành của địa phương, việc giám mục Vũ Văn Thiên, Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội cùng một số linh mục, giáo dân thực hiện nghi lễ tôn giáo tại cơ sở thờ tự xây dựng trái phép, với số người tham gia hành lễ lên tới cả trăm người khi chưa được cấp có thẩm quyền cho phép trong thời điểm dịch bệnh bùng phát, diễn biến phức tạp mà không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh, khai báo y tế là việc làm sai. Còn những người có trách nhiệm đại diện cho chính quyền địa phương tuyên truyền, vận động, quyết liệt giải tán gần 200 người tham gia buổi hành lễ trái với quy định của pháp luật là thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ. Kính thưa cộng đoàn, báo Hòa Bình thì khẳng định chính quyền làm đúng và giáo xứ Vụ Bản thì tổ chức thánh lễ trái phép. Trong khi đó, các luật sư trong nước đồng loạt lên tiếng trước việc sách nhiễu của hai cán bộ như sau. Kính thưa cộng đoàn, những ngày qua, có lẽ mỗi người Công giáo chúng ta vô cùng bức xúc về sự việc cán bộ địa phương đến quấy rối thánh lễ do Đức Tổng giám mục Du Xe Vũ Văn Thiên cùng quý cha giáo phận Đồng Tế. Những việc gây hấn, làm loạn bầu khí thiêng liêng thánh lễ của người Công giáo như vậy là điều xúc phạm không thể chấp nhận được. Luật sư Trịnh Vĩnh Phúc có lên tiếng bày tỏ về sự việc. Chúng tôi cực lực phản đối hành động phá rối thánh lễ, xâm phạm cực kỳ nghiêm trọng đến điều thiêng liêng của người Công giáo, kèm theo đó là video sự việc. Luật sư Lê Quốc Quân cũng có bài đăng diễn tả lại chi tiết vụ việc với nhan đề "Chính quyền ngăn cản Đức Tổng Du Xe Vũ Văn Thiên dâng thánh lễ tại Hòa Bình". Trên trang Facebook của luật sư Đặng Đình Mạnh cũng có bài viết lên tiếng nhận được rất nhiều sự quan tâm của mọi người. Báng bổ,
Đã từng có lúc Thế Quyền phải giới hạn quyền lực của mình trước cánh cổng thâm nghiêm của nhà thờ. Sau cánh cổng ấy là giáo đường, là nhà Chúa, là nơi giáo quyền che chở cho kẻ đang bị cường quyền săn đuổi bên ngoài. Xã hội thay đổi, xã hội không còn người săn đuổi người, nhà thờ trở về với thiên chức giữ gìn nhân tính cho con người. Nhân tính của con người không dễ giữ gìn khi chúng cứ trực ngã sang phần con. Nhân tính được gieo mầm từ gia đình, nuôi dưỡng từ tín ngưỡng. Hãy hình dung một con người không có tín ngưỡng, trưởng thành tự nhiên như cây cỏ. Nhân tính với họ tựa như trong nhờ đục chịu. Ai chịu? Họ chịu và xã hội này phải gánh chịu họ. Thời đại chúng ta, thời đại làm chứng nhân cho các hậu quả vô lường phát sinh từ những con người trong nhờ đục chịu như vậy. Nhân danh thế quyền, họ dám dẫm bước chân trần tục nhơ bẩn xông vào cung thánh để ngăn cản sự nuôi dưỡng nhân tính. Họ sỗ sàng dành chiếc máy vi âm để nói lời cấm đoán thay cho lời giao giảng nhân lành cho tha nhân. Kỳ diệu, mặc cho sự báng bổ thì lời kinh cầu của bầy chiên vẫn thống thiết, dõng dạc, vang át cả tiếng sói tru dọa dẫm đầy lạc lõng. Cho thấy, có thể phá bĩnh được thánh lễ, cũng không thể ngăn được đức tin. Có làm ô uế được cung thánh, cũng chẳng ngăn được sự hành lễ từ trong tâm trí mọi người. Vì lẽ, vấn đề nằm ở những giá trị tinh thần được lưu giữ trong con tim, trong khối óc, chứ không phải ở một nơi chốn cụ thể. Sau sự kiện này, như thường lệ, các chủ chăn sẽ lại nói lời tha thứ như bao lần đã thứ tha. Xin tha cho họ vì họ không biết việc họ làm. Luca chương 23 câu 34. Thế nhưng, còn sĩ diện của dân tộc này trước thế giới sẽ ra sao khi hình ảnh người đại diện công quyền báng bổ công khai vào tín ngưỡng như vậy? Còn quyền tự do tôn giáo mà chế độ đã long trọng công nhận cho công dân thì sao? Vô lẽ vứt hiến pháp vào sọt rác? Rồi nhân tính có còn cần phục hồi nữa không giữa một xã hội chỉ trực giơ nanh vuốt vồ mồi nhau? Hãy nghĩ đi mà hành xử cho đúng. Thủy Chân Lạp ngày báng bổ. Một vài ý kiến cho rằng do các cán bộ lo lắng cho việc chống dịch. Vậy điều đó có đúng hay không khi mà nhà nước đã có hàng loạt văn bản thông tư đưa Việt Nam trở lại bình thường, mở cửa cho cả thế giới vào Việt Nam để kiếm tiền? Nên không thể nào dựa vào lý do dịch bệnh hay bất cứ một lý do nào để có hành động ngông cuồng ngăn cản hoặc phá hoại thánh lễ khi mà chùa Hương hàng vạn người nườm nượp, các khu du lịch chùa chiền, các hội hè nhà nước vừa qua vô cùng đông đúc. Hơn nữa, các linh mục cũng thượng tôn pháp luật, nếu có văn bản cấm đoán trước đó thì các ngài cũng không dâng thánh lễ. Đinh Thập Tự cảm ơn quý ông bà và anh chị em đã đón xem. Xin Chúa chúc lành cho tất cả mọi người. Và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những video mới đến từ chúng con.